Cường. Cường ca tự lực. Làm thế nào điều này làm cho tôi thì hừ. Trông cô là một món đồ vô dụng. Nếu theo tôi, vụ kiện Ghana của bạn đương nhiên sẽ không bị lật ra. Ta xuyên qua Bắc Tống trở thành Tây Môn Khánh. Vốn tưởng bắt đầu có thể nhìn thấy đêm xuân của Kim Biên. Không biết nhân vật trước mắt cô gái, nhưng là Tần Khả Khanh trong tòa nhà màu đỏ. Thật thú vị, vừa xuyên qua đã thấy loại tình tiết này. Cường ca, xin hãy tha cho vợ tôi. Vợ anh ấy đang ở trong nhà. Ha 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 ha. Thật đấy, đặc biệt đến tỉnh Thanh Hà tìm một loại thảo mộc lát đất, giả làm bác sĩ, bây giờ đang cho dì Phượng của bạn xem bệnh đây. Mẹ chồng bạn yêu mật quá, sao có thể không đi cùng thao tác? Cửa hàng dược liệu tỉnh Thanh Hà em trai, chẳng lẽ nói chính là tôi sao? Gã này mắng tôi thì thôi, còn làm chuyện vô liêm sỉ như vậy nữa. Theo như trong sách nói không phải chỉ có thể tự mình làm sao? Thôi nào cưng. Ngươi là ai? Tôi tự nhiên là người yêu đến cứu cô gái nhỏ. Tiểu nương tử là ai? Vợ lẽ là vợ của Niệm Quốc Phủ. Đông Phủ Lý Nhân gọi là bà Dung Đáng. Nữ nhân vật này lại là Tần Khả Thanh. Chính mình đây là ở Hồng Lâu, nhưng tôi không phải là Tây Môn Khánh sao? Mày làm gì thế? Sao lại cản tôi? Cho đến khi họ vào, họ không thể nói gì cả. Sao không để tôi chết ngay bây giờ? Đến lúc đó đừng nói hắn không dễ thoát thân. Mình e rằng cũng là con đường chết. Tiểu thư đừng vội, tôi có cách, ngươi nghe lời ta. Chị dâu đừng vội, chậm một chút, chậm một chút. Tôi nóng lòng muốn bay lên Thiên Hương Lâu đó. Nếu không phải là người giúp việc, nhìn thấy lão già này chui vào sân Thiên Hương Lầu, chúng ta vẫn còn trong bóng tối. Chị dâu lớn của tôi, bạn đang bối rối. Anh trai thật là trụ cột của lương phủ chúng ta. Có lẽ có việc khác đang bận. Tại sao bạn lại nghi ngờ rằng nó không đáng giá trên đầu của chính bạn? Không phải tôi nghi ngờ hắn vô cớ. Tại sao lại tìm một tên lưu manh địa phương để giả làm bác sĩ? Nếu không phải trong viện vừa vặn có người hầu của tỉnh Thanh Hà, thật sự bị hắn giấu đi. Cô gái điên nói chuyện gấp. Đại bà gia luôn là công việc thịnh vượng. Bây giờ đêm khuya lạnh giá, sao chúng ta không về phòng trước, đợi ngày mai trời sáng, gửi một công ty nhỏ đến cửa hỏi xem. Bố, ngày mai trời sáng sợ là cái gì cũng được. Ôi, chị dâu là người cực thiện cực hiền. Ngày thường coi vợ Dung Nhi là trái tim, đau như em bé. Muốn đến con dâu Dung hay là diễn viên đóng thế? Không làm được đâu. Chờ đến sáng mai, sợ là cái gì cũng muộn rồi. Tôi muốn đi xem. Ô, ông Salmon, sao ông vẫn còn ở đây? Trả lời vợ, tôi uống quá vài ngụm rượu vàng. Vốn muốn tìm đường mượn tiện, nhưng nhất thời bị ngất rồi lạc đường trong vườn. Nhưng đột nhiên thấy gia chủ nhà bạn ngã xuống đất. Trời lạnh và sương nặng, làm sao có thể để nó nằm ở nơi lạnh lẽo và ẩm ướt. Tại hạ liền đánh Vân Tư Lợi đem ông nội gánh đến đây, nơi ánh sáng, nơi ở của bà nội Yuan Sa Dông. May mà bà nội hiểu rõ đại nghĩa, mở cửa ra để tôi chữa trị cho ông kia. Còn bức tường giả thì sao? Người này gặp trên đường có ý giúp tôi, nhưng khi vào cửa, bị khung cửa rơi ra này đập ngất xỉu rồi. Trong căn phòng nhỏ này có 4 người, không thể điên. Bất chấp sự xấu hổ, dũng cảm như vậy. Ông Salmon, ông ấy có tình yêu lớn. Bà sẽ yên tâm, hiện tại bán hàng đã bình phục. Khi không có vấn đề gì, nhưng người anh em mạnh mẽ này bị khung cửa đập vào sau đầu. Có lẽ là một số hậu chính trị. Phải cẩn thận. Cảm ơn ngài. Nếu không ông nội nhà tôi nằm trong bãi cỏ sâu đó. Bây giờ không sao đâu, tôi sẽ tạm biệt. Đêm khuya ở lại lâu. Vâng, cảm ơn ngài. Không tưởng báo, trong ngày lão già thức dậy chắc chắn sẽ cảm ơn nặng nề. Nhưng Khanh đưa tôi đi tiễn ngài. Phóng viên đi ra ngoài. Đừng làm người ta ngạc nhiên. Khoan đã. Thật là một sự phô trương lớn trong bác sĩ tuyệt vời này. Gửi vào ngưỡng cửa dung phủ của tôi. Bệnh nhân này của tôi còn chưa sờ mạch mà vội vàng muốn đi. Bệnh nhân sờ mạch. Vài ngày trước, Gin đầu tiên tìm được Tây Môn Khánh xin lời khuyên về sau đó lại mượn rượu để khen ngợi Vương Hy Phượng xinh đẹp. Cuối cùng lại nói hắn phạm phải gió đầu không ai có thể rằng nó có thể được đóng gói như một bác sĩ. Đưa nó vào phủ, mà Tây Môn Khánh vốn là ác quỷ trong màu sắc. Cho dù miệng đầy đủ đồng ý, không nghĩ đến nhưng bị Vương Hy Phượng vạch trần. Vì vậy, ông đã sử dụng một số thủ đoạn để đổ rượu mạnh. Hóa ra là cái thứ cũ này làm hại tôi.
Ở dưới đây có một vị kỳ phương và y thuật, và người ngoài không được theo dõi. Đây là tổ huấn, không thể xáo phạm, mà các vị bà đều là phụ nữ, cùng phòng với đàn ông và phụ nữ cô đơn. Thật sự là đột ngột. Thật là một tên khốn, chết đến đâu còn dám lấy câu. Tao muốn xem mày chơi trò gì. Nói đi. Vương Hy Phượng đỡ góc chắn bước chân phải đỡ, dẫn theo phòng ngủ của vua Tây Môn Khánh. Bà thứ hai tha thứ cho tôi. Mật pháp này đẩy lên vai kẻ thù. Mấy châu tiết rơi, dẫn thuốc xuống. Cái này nam nữ đại phòng sao dám làm bẩn bà nội ngự thể. Trái tim của cha mẹ bác sĩ. Sao lại có nhiều người nghèo thế? Muốn làm thì nhanh lên. Đừng trì hoãn nữa. May mắn thay, Amil vợ dâu phân mua cũng đã vượt qua. Được với rồi tôi. Bà ơi, xin hãy mở miệng ra. Thuốc này tuy có tác dụng thần kỳ nhưng khổ vô cùng. Có một loại thuốc tốt, càng là thần dược càng khổ. Tôi tự nhiên biết. Làm sao có thể có thứ gì khổ như vậy? Ngay cả cơn đau đầu này cũng đỡ hơn mấy phần. Chẳng lẽ lần này thật sự là bác sĩ sao? Bà thứ hai, nuốt vào đi. Đừng lãng phí hiệu quả của thuốc. Vương Hy Phượng đành phải cố hết sức nuốt từng miếng một. Nuốt mấy lần, vị đắng trong miệng, nhưng cũng tốt hơn nhiều. Bà Liên Nhị sẽ mát đến xa cho bạn. Làm ơn quay lại. Vương Hy Phượng đôi mắt đẹp liếc nhìn người đàn ông này, đẹp trai dưới ánh đèn. Đúng là một bộ da tốt. Ăn đi. Vị thuốc đắng này đắng đến đau đầu, cũng có vẻ tốt không thể không biết 3 phần. Loại ghét bỏ đó tự nhiên ít hơn rất nhiều. Bà Liên cảm thấy thế nào? Tốt hơn nhiều rồi. Đại quan Tây Môn xong chưa bao giờ. Chúng ta có thể vào xem. Lời nói chưa rơi, từ đầu đến đuôi đi theo rất nhiều phu nhân, nhưng lại lộn xộn trên người Tây Môn Khánh và Vương Hy Phượng. Chúc mừng mặt, bà thứ hai phải hiếu thảo để thể hiện hôm nay may mắn không nhục mạ. Vâng. Cảm thấy tiết kiệm hơn nhiều. Không khó hỗ trợ như vừa rồi. Những gì anh ấy nói trước đây chuyên về các bệnh phức tạp, vô sinh, chắc là thật. Lời này, nguy hiểm trong nhà rồi đến. Nhiều phụ nữ tranh nhau. Đại quan nhân lão thần này, nhiều năm không điều chỉnh chính hậu. Thần y thương hại tôi đôi hoa đào này. Mùa xuân đến thì ngứa ngáy, hận không thể lột ra. Tôi đổ mồ hôi ban đêm, lưng và đầu gối của tôi mềm. Trong lúc nhất thời, tiếng gọi của thần y đại quan nhân lần lượt xuất hiện. Lại bị đám lão bà già này nhiều bệnh quỷ quấn lấy. Sợ là lộ sự thật thì mời khách. Bà nội chị dâu, không phải là đẩy ra thế kỷ thứ 10. Vừa mới dùng y thuật tổ tiên đó, nguyên khí hao phí quá lớn. Ngày khác nếu có cơ hội, xin mời một bộ tỉnh Thanh Hà chờ xe. Viên quan đã về. Trời đã muộn thế này rồi, trên đường vẫn an toàn. An ninh sắp gặp một bệnh nhân cấp cứu. Lát nữa về muộn rồi. Quan nhân vất vả rồi, cứu một mạng còn hơn xây phủ đồ 7 tầng. Tôi sẽ gọi nha hoàn hầm bát súp do An Thần đặt làm riêng. Khoan đã. Đêm khuya rồi còn đối họ làm gì? Vợ chồng chúng tôi làm những gì vợ chồng chúng tôi nên làm. Lão gia lội nước nặng nề. Lão gia cũng nên nghỉ ngơi. Ngược lại là bạn vừa mới phục vụ vất vả. Cái này, cái câu phạt không phạt. Không phạt phục vụ ông nội là đạo lý nghiêm túc. Tôi không dám nói vất vả, chỉ là có chuyện nghiêm túc muốn nói với ông nội thôi. Việc gì quan trọng? Ông nội không phải là xem dịch bệnh bùng phát khắp nơi. Bạn đã đích thân đi mua 3.000 bông hoa vàng bạc đó chưa? Nhưng hôm nay tôi nghe được tin tức 3.000 bông kim ngân vàng cần cấp trong cửa hàng sợ là sẽ là sai lầm. Đại quan Tây Môn cẩn thận nhớ lại. Mảnh ký ức trong não của thật có vị thần này. Bây giờ cả thiên hạ nổi loạn khắp nơi, lại liên tục có các loại dịch bệnh. Còn hy vọng lô hoa kim ngân này có thể kiếm được nhiều tiền. Người bán thuốc đó, tôi cũng có mấy tiền đặt cọc cũng được đưa. Làm sao có thể nhầm lẫn? Vậy chủ cửa hàng Ly, tại sao lại hủy hợp đồng? Hắn dám nuốt tiền đặt cọc của tôi. Hàng của chúng tôi bị Trương đại hộ của tỉnh Thanh Hà chặn lại. Mua hết rồi. Cái nào? Ở tỉnh Thanh Hà khi nào lại xuất hiện những nhân vật như vậy? Ông chủ quên rồi, đó là bên ngoài cổng phía nam. Đầu năm ngồi ở cửa hàng thuốc thô, sau đó đóng cửa hiệu thuốc để mua nông sản. Tiết kiệm bàn tay của Pogasi. Thì ra là lão già này. Bây giờ nhìn bốn phía bệnh dịch lại nổi lên, lại nhớ lại nghề cũ của nghề dược liệu này. Đưa tay cho tôi địa bàn Tây Môn Khánh. Vậy chủ cửa hàng Lý vốn đã chuẩn bị hàng rồi. Cái này đại gia không biết từ đâu mà có tiếng gió. Bí mật tăng giá 30%.
Chủ cửa hàng Ly, người đã thỏa thuận với chúng tôi. 3 cái đó thành lập. Theo địa phương của hắn có một số thế lực. Tôi đã 6 phạm thỏa thuận với quan chức. Thật là một gia đình lớn. Cái quan tài cũ này càng sống càng tinh thần. Dám làm lại nghề cũ, cho tay vào bát của tôi để lấy thức ăn. Mẹ ơi, mẹ yên tâm đi. Ngày mai tôi sẽ đích thân đi gặp vị đại gia này. Ta muốn xem sức mạnh 30% của hắn có thể mua được sự an toàn của anh ấy trong suốt quãng đời còn lại không? Lão gia vẫn phải cẩn thận vì nhà. Cái này đại gia cùng nha môn có chút móc mặt. Sợ là không dễ dàng như vậy. Nếu muốn tìm hắn, sao không gọi anh trai tôi đi? Có lý, mặc dù bây giờ triều đình coi trọng văn khinh võ, đặc điểm của anh rẻ, dù sao cũng có một số quyền trong tay. Thật là một cột bên trong tốt. Rốt cuộc là vợ, bạn quản lý gia đình tốt, tâm trí rõ ràng, là một người tốt. Yên tâm đi, thưa ngài. Đây đều là tâm nên cấm trong bổn phận của thê tử. Lời cuối cùng lại bị Tây Môn đại quan nhân một cái lật người đè xuống. Ôi! Tiểu nương tử có từng ngã đại quan nhân không? Này! Bóng ma trong màu này, Tây Môn đại quan nhân lại đặc biệt là không có bất kỳ động tác nhẹ nhàng nào, cứ như vậy đặt mình xuống. Tiểu thư đừng sợ, là đột ngột rồi. Vừa mới thấy bạn ngã, tình hình khẩn cấp mới ra tay cứu. Nhà nô gia là nhà hoa tử hư hồn bên cạnh qua đời. Nhà nô lệ liều lĩnh, làm phiền đại quan rồi, xin lỗi. Người phụ nữ đi và trở về, nhưng có gì khó khăn. Lúc này trời đã muộn. Nếu nhà tôi ra khỏi cổng Tây Môn phủ, bị người nhìn thấy nói chuyện phiếm, phá hỏng danh cước. Điều vợ lo lắng là điều này cũng không khó. Vừa rồi vợ tôi trèo tường vào, chắc là giỏi lắm. Sao không quay lại bức tường? Bức tường đó cao quá. Vừa rồi nhà nô cũng là đệm bằng thang, bây giờ là tuyệt đối không leo lên được. Nếu như nương tử tin tưởng được, ở dưới có thể giúp vợ một tay. Làm thế nào để giúp tôi? Tường tuy cao, ta nâng phu nhân lên chắc không khó. Thang máy. Để một người đàn ông lạ nâng mình lên. Thắt lưng. Không. Cái này là cái gì vậy? Vậy thì có đại quan nhân rồi. Thư giãn đi. Tiểu nhân tiết kiệm. Bà ơi, xin hãy lên đây. Hắn hít một ngụm khí lạnh, nhắm mắt lại. Một bàn tay ngọc bích cũng thử hành đặt trên vai Tây Môn Khánh. Phía trên một cái khác mặc vải tuyên dày thêu ngọc tộc, nhẹ nhàng bấm vào lòng bàn tay chồng chéo của Tây Môn Khánh. Đường cong vòng nhỏ và tinh tế đó, trong tay như vũ điệu lửa. Phu nhân đứng vững rồi. Chai quả trèo lên tường lật qua, không cẩn thận một chiếc giày rơi vào mặt Tây Môn Khánh. Cái này gọi là gì? Thật sự quá thơm, cũng không biết có hương hoa sen vàng không. Quên đi, đưa tay ra khỏi lão già kia trước đã. Ra khỏi đây đi. Ôi chao, đây là trận nào hương phong đen đại quan nhân thổi đến đây. Mở tay ra, tôi sẽ không đi vòng tròn với bạn. Ngày mai trước 5 giờ, dược liệu sẽ được vận chuyển nguyên vẹn. Thuốc thô của tôi không có trong. Nếu không tôi sẽ dìm chết bạn. Thưa ngài, đây là đe dọa tôi. Hủ, sói, thỏ, mỗi người dựa vào khả năng của mình. Tôi không trộm, tôi không cướp. Lão tử thất tiền bạc mua hàng. Thiên vương lão tử đến cũng không chọn ra sai lầm. Bạn nói vậy là Trương đại hộ không chịu hỏa khí nữa. Đại quan Tây Môn, tỉnh Thanh Hà này cũng không phải là nơi bạn một tay che trời. Có gan chúng ta trên tòa án liền hiểu rõ hư. Sau đó Tây Môn Khánh liền đi thẳng đến chính quyền quận. Đại quan nhân, sao hôm nay đến chỗ tôi uống trà sớm vậy? Chú Vương, tôi hà bắc 3.000 hoa vàng bạc. Phải mở tay ra, đây là vấn đề thanh minh thi, muốn răng phải chủ trì công lý. Đại quan nhân, việc này không dễ làm đâu. Hả? Ba của hắn là bạc, ba của Tây Môn Khánh ta không phải là bạc. Đại quan nhân bình tức giận, Trương viên ngoại vừa tặng 1.000 lượng sửa đổi hiến pháp. Cổng lầu Hiến Tôn khen hắn nhân nghĩa, nếu bắt được hắn ngay lập tức. Không phải đang đánh vào mặt Hiến Tôn sao? Giải cứu mạng phải tính là loại nhân nghĩa gì? Thế Tôn yếu mặc kệ, tôi tự đến nhà đồn trú để xin lời giải thích. Này, thành thật mà nói, Trương viên ngoại giao cho tôi chuyển 100 lạng cho đại quan. Tất cả coi như lần này cướp thuốc của bạn bồi thường. Thiên Tôn nói rồi, tỉnh Thanh Hà này còn phải dựa vào 2 người nữa. Nếu bây giờ cái này nha môn không đáng tin cậy, vậy chỉ có thể làm theo kế hoạch của mình.
Sau khi rời khỏi vách đá, Tây Môn đại quan nhân liền đến đại thúc Ngô Thiên Hộ nhà chạy xuống đáy. Đại ca ca hôm nay sắc mặt như thế nào, có chút mệt mỏi, nhưng công việc trong quân đội rất phức tạp, làm phiền tâm trí. Trong kho quân Ngụy có 800 cân gạo cũ bị mất. Bây giờ bị mốc hơn nửa rồi, sợ là chưa đầy nửa tháng sẽ thối thành bùn hôi thối, không đáng một xu. Chỉ là trần mễ không hỏng, mặc dù thật đáng tiếc. Đại ca sao lại như vậy? Tiền lương này trả lại thôi. Có thể kiểm tra trên sách, lại còn trống rỗng. 1000 túi gạo mới, Hạ Thiên Hộ và tôi. Đầu người sợ là không ổn định rồi. Nếu lúc này giúp Hạ Thiên Hộ này, đến lúc đó lại mượn tay hắn, cho cái kia một cái tát thật tốt. Đại ca, chuyện này cũng không phải là hoàn toàn không có chỗ để chuyển đổi. Anh rể có ý kiến gì không? Gọi tôi đi. Đại ca, bạn có thể vô tình tiết lộ 1-2 điều, sau đó giới thiệu tôi vào. Chỉ cần nói rằng tôi có thể giải quyết vấn đề cấp bách này cũng không rõ, Hạ đại nhân này sẽ đến tìm Huyền đệ. Hú. Hạ Thiên Hộ lúc này sợ nhất là chuyện bại lộ, ảnh hưởng đến tương lai của anh ấy. Chỉ cần có ai đó có thể giúp anh ta làm sạch cái lỗ này, chính là tìm Diêm Vương ra hắn đều phải đi cả đời nha. Tốt hơn là anh trai bây giờ sẽ đến Hạ phủ bái kiến. Khi Ngô Thiên Hộ đổ vào khoang này, sau khi tiết lộ với Hạ Thiên Hộ, quả nhiên như mong đợi của Tây Môn Khánh. Ngô Thiên Hộ, mấy ngày nay tôi ngủ cũng không ngon, đang cố gắng tìm cách. Thưa ngài, tôi có một ý tưởng, nó sẽ cứu cả hai chúng ta. Ngô Thiên Hộ, xin hãy nói với anh rể tôi, đại quan Tây Môn, họ Đường Quảng Thiện kinh doanh, có thể cứu cả hai chúng ta. Nếu có thể mời đến nửa thành Tây Môn ra tay, mặc dù nợ ân huệ, nhưng tốt hơn là bị sa thải hoặc thậm chí bị bỏ tù. Ôi chi đâu, anh ấy là anh rể của bạn. Sao anh không cầu xin cái đầu của hai người? Đại nhân, tôi chỉ là 1000 hộ gia đình già thừa kế công việc phụ, thường xuyên còn muốn nhà chị Tây Môn của tôi tiếp tế. Người lớn thì khác. Hàng ngàn gia đình đàng hoàng của bạn nắm giữ sức mạnh quân sự của Kít. Khuôn mặt của bạn nhiều hơn người chú vô dụng của tôi. Anh trai, mỗi người canh giữ trái tim giống như thắp sáng một ngọn đèn. Khói bụi dọc đường không lâu thì đến trước cửa Tây Môn phủ. Đại quan nhân thật sự không giấu giếm, quan này hôm nay xinh đẹp đến cửa, có một công việc khó khăn, muốn mời đại quan nhân giúp thần 1-2. Hạ đại nhậm nhưng nói không sao, miễn là tôi có thể làm được, không có qua từ chối. Nói thì xấu hổ, chính là trong kho quân đội 800 viên đạn. Đây là mộ của triều đình. Nếu là vô ích, bản quan thật sự không thể nói với gió, cũng không xứng với triều đình phụng đường. Ha ha ha, đại nhân làm việc cho đất nước, Ashley thật đáng ngưỡng mộ. Còn hy vọng đại quan nhân giúp tôi một lấy 800 cân gạo này đi. Không dám kết hôn, chỉ dựa vào phần thưởng của đại quan. 800 tấn gạo, tôi mua bằng giá thị trường. Hạ đại nhậm lấy bạc mua gạo mới bù lại được không? Vậy thì tốt. Hạ đại nhậm hôm nay vội vã đến, chỉ vì 800 cân gạo này thôi. Không giấu giếm Tây Môn đại quan nhân, trên thực tế, trong kho thiếu hụt nhiều hơn cây này. Thành thật mà nói, còn lỗ 1000 người hâm mộ đạn. Hạ đại nhậm dám hỏi một câu, hôm nay, nếu tôi giúp giải quyết vấn đề trước mắt, sau này thì sao? Chẳng lẽ lần sau đến tìm tôi cứu không được sao? Đại quan nhân có dạy ta. Thưa ngài, tôi có một kế hoạch. Chịu nghe lời ta, không chỉ có thể làm phẳng cho bạn, trong tay còn có thể kiếm được mấy đồng tiền lẻ. Chỉ cần có thể vượt qua kiếp này. Đại quan nhân nhưng có mệnh lệnh, tôi không làm theo. Hãy nghe tôi. Sau khi gửi đi Hạ Thiên Hộ, đại sự trong lòng Tây Môn quan nhân coi như đã định. Sâu bướm trong nhà vẫn chưa được giải quyết. Daen, nhỏ dưới đây, đem tất cả người trong phủ, gọi tôi vào phòng trước. Một rất nhiều. Đã tự mình xuyên qua đến rồi, chúng ta phải cho họ biết trong Tây Môn phủ này ai là chủ tử chân chính. Cậu bé xách đến đây. Tiểu tử đang cầm bạc này, ra khỏi nhà Tây Môn ngay. Cha ơi, nhỏ nhỏ không biết đã phạm phải phép cộng nào. Những người ngồi sau lưng đủ để đánh giá tôi không biết. Lấy bạc đi. Cậu bé xách thấy cậu ấy đã quyết định, chỉ có nước mắt lấy bạc, lại gõ mấy cái đầu vào Tây Môn Khánh, đua trả lại. Thấy hết rồi, đây là kết cục bị chủ nhân quên ơn. Các bạn nghe rõ rồi đấy. Nghe này. Được rồi, tất cả đều tan rồi. Ở lại. Ông đã ở nhà tôi nhiều năm rồi. Đó là ân sủng nhỏ. Phục vụ trong phủ đã 7-8 năm rồi. Ngày hôm trước nhờ bạn mua in ngựa cho ông tôi, 3 lạng bạc tiết kiệm được đâu. Cha tha mạng nhỏ rồi, chết tiệt. Xin cha tha mạng cho con chó này đi. Tao thấy mày càng ngày càng mập ra. Sau nhiều năm phục vụ anh, một quản gia nữa, tôi sẽ để lại cho bạn một chút lịch sự, không tiết lộ ra của bạn ở nơi công cộng. Cảm ơn, Ken, vào đi. Cô nhớ cho tôi rồi, nếu để tôi biết,
Cậu làm trò gì ở sau lưng vậy? Tôi sẽ làm cả nhà anh chết thảm. Hiểu chưa? Hiểu rồi. Tiểu Lượng hiểu. Sáng mai, bạn đi đến ngõ cây châu chấu phía đông thành phố để tìm rộng trẻ con ẩm áp. Nó tên là Wimby Valley. Chỉ nói là đại học Tây Môn. Quan nhân muốn cướp nhà quản gia trên phủ Thái Tương Công, dùng 10 lạng bạc này để mua cho anh ta một lá thư giới thiệu. Nhỏ hiểu rõ nhất định phải thờ cha Tâu Tâu Đại Lang. Quyền được sống và chết. Quả nhiên, ở một mức độ nào đó còn có khoái cảm hơn phụ nữ.